Khi mà mình mới đặt chân đến Thụy Điển, mọi thứ đều lạ lẫm và mới mẻ. Ngôn ngữ là một thử thách không nhỏ. Mình và giáo viên thường giao tiếp với nhau bằng những từ ngữ cực kỳ đơn giản. Nhưng ngay trong tuần đi học đầu tiên, nhà trường đã tổ chức một buổi dã ngoại. Hình như đây cũng là lần đầu tiên mà mình được đi vào rừng. Giữa rừng thì cô giáo bất ngờ đưa cho mình một quả gì đó ăn chua chua, ngọt ngọt. Lúc đó thì mình cũng không biết là quả gì, nhưng sau này thì mình mới biết đấy là Việt quất. Cô ấy cũng tự hào chia sẻ rằng cháo ăn kèm với Việt quất là một món được rất nhiều người Thụy Điển yêu thích. Mình cũng khá tò mò và thử. Tưởng chừng như lạ lẫm nhưng hương vị hòa quyện giữa vị ngọt của cháo và vị thanh của Việt quất đã chinh phục mình ngay lập tức. Đây là một trong những món ăn sáng ở Thụy Điển hiếm hoi mà mình cảm thấy hợp khẩu vị. Nhưng câu chuyện thì không dừng lại ở đó. Trong lúc mình đang nhâm nhi vài quả Việt quất, cô giáo viết một cái gì đó lên phần mềm dịch trong điện thoại, sau đó đưa cho mình đọc. Cô ấy đã chia sẻ một câu chuyện đầy cảm xúc. Ngày xưa khi Bộ trưởng Bộ Giáo dục Thụy Điển lên tiếng về chiến tranh Việt Nam, thì cô ấy cũng đã từng tham gia các cuộc biểu tình phản đối chiến tranh Việt Nam. Lúc đó mình không thể tin vào tai mình, mắt mình luôn. Một người dám đấu tranh hòa bình cho một đất nước mà cả đời cô ấy không bao giờ bước đến. Đối với mình việc ấy là quá khó. Các bạn có thể hình dung rằng giống như các bạn bỏ công 1 ngày đi làm, 2 ngày đi làm, sau đó đi biểu tình phản đối chiến tranh ở Palestine chẳng hạn. Cô ấy cũng chia sẻ thêm rằng sau khi gặp những người Việt Nam tại Thụy Điển, cô ấy cảm nhận rằng những cố gắng ngày xưa cô ấy đi biểu tình đều rất xứng đáng. Và lúc đó mình cảm thấy cực kỳ xúc động và biết ơn. Chuyến dã ngoại hôm đó đã mở cho mình một khía cạnh mới về Thụy Điển và cuộc sống ở đây. Ravi, đúng rồi. Ngoan đấy ạ.
Ngồi luôn đi. Bỏ quả táo lên đã, quả táo lên.